Tình cờ lướt TikTok, mình nghe được câu nói hay của bạn An Đà Lạt. Có đôi khi người mà mình nhớ nhất chính là mình của ngày xưa. Mình tìm hiểu xem đây có phải là câu nói nổi tiếng của tác giả nào hay không. Hóa ra đã nhiều người nói về câu này. Từ ngày về quê, mình sống chậm lại, nhìn nhận và tiến sâu hơn vào bên trong con người của mình. Chợt nhận ra mình bây giờ khác ngày xưa quá. Đâu ai ngờ một cậu trai phố thị lại có một ngày chân tay lắm bùn. Gần đây, mình nhận được nhiều bình luận ước mong có cuộc sống thông dong như mình, có một khu vườn nhỏ, sống cuộc sống an yên. Nhưng đấy không phải là tất cả. Đứng trước những khao khát đó, mình luôn bình tâm rằng cuộc đời ai cũng có đống đổ nát riêng, trong lòng mình cũng có bừa bộn đấy thôi. Như bạn ước mong có cuộc sống bình dị tự tại, an yên, nhưng cái giá của cuộc sống là sự cô đơn ít bạn bè, là vất vả nắng mưa. Như mình đôi khi chạnh lòng thấy bạn bè tụ họp rủ nhau uống bia hè phố. Chúng ta luôn khao khát cuộc sống của người khác và đem so sánh với hình ảnh của chính mình. Thế là nỗi buồn nảy sinh từ sự khập khiễng ấy. Rốt cuộc, sự so sánh nào cũng có phần không công bằng. Sau cùng, điều tốt đẹp nhất chúng ta làm cho bản thân mình là làm tốt nhất những việc mình đang làm và theo đuổi đam mê mình đang có. Cuộc sống ở quê không đơn giản, ít nhất là không theo cách của mình từng nghĩ. Đây là khoảng thời gian mình sống cuộc sống mới, nhưng thời gian đã đem đến những điều nằm ngoài mong chờ của mình. Dù khó khăn nhường nào, nhưng mong bạn tin rằng những việc bạn đang làm đó là quyết định tốt nhất mà mình từng làm cho bản thân. Mấy hôm nay, mình hay nhớ về mình của ngày xưa, hình ảnh một anh nhân viên văn phòng năm nào mới ra trường, đầy hoài bão và khát vọng. Một anh chủ nhỏ với lý tưởng chia sẻ và truyền cảm hứng về những câu chuyện xây dịch, là một anh chàng đã từng sống chết vì tình yêu. Thời gian cứ trôi và mình lại nhớ đến những người xưa cũ. Nhưng người mà mình nhớ nhất vẫn chính là mình của ngày xưa, là khoảng thời gian đã bỏ lỡ.